Quy tắc kinh dị dành cho nhân viên thư viện đêm. Phần 1. Khi bạn nghĩ về nó, mọi thứ đều có lý. Những đứa trẻ thầm lặng, những đứa trẻ kỳ lạ, những kẻ mọt sách, những kẻ lập dị và những kẻ cô độc. Khi tất cả những kẻ khác đều tụ tập ở quán bar hay vũ trường cho đến 2 giờ sáng, say khướt và làm những trò đồi bại, họ phải đi đâu? Tất cả những góc yên tĩnh, lặng thầm của thế giới đều không thể tiếp cận được sau khoảng 8 giờ tối. Không có quán cà phê nào để nhâm nhi thứ gì đó ngọt ngào trong khi gõ bàn phím. Không có hiệu sách nào với những chiếc ghế bành cũ kỹ, chào đón vẫy gọi những người mệt mỏi. Không có thư viện. Ngoại trừ thư viện của Matt. Matt Nelson, sếp của tôi, là giám đốc của thư viện đêm vì không có thuật ngữ nào tốt hơn. Liệu anh ta có đủ bằng cấp để đảm nhận vị trí giám đốc thư viện không? Chỉ cần nói rằng nếu việc hút một gói thuốc lá và uống một ấm cà phê trong 1 giờ là những yếu tố quan trọng nhất, thì không có ai phù hợp hơn anh ấy cho công việc này. Nhưng thư viện đêm không có một hội đồng quản trị để chịu trách nhiệm. Điều đó có nghĩa là bằng tốt nghiệp trung học của Matt có thể coi như là bằng thạc sĩ. Nơi đây không phải là cơ sở công cộng. Không ai trả tiền cho sự tồn tại của nó từ tiền thuế của chính họ, và sách không được sản xuất trực tiếp từ nhà xuất bản. Mực vẫn còn ướt, trang vẫn còn nóng. Tôi thích nghĩ về nó như là half price book của thế giới thư viện. Bộ sưu tập của chúng tôi được tạo thành từ bất kỳ thứ gì mà bất kỳ ai sẵn lòng đóng góp. Điều này khiến chúng tôi có tổng cộng khoảng 1.000 món đồ thú vị. Đó cũng là một điều tốt, vì nếu không thì chúng tôi sẽ không có đủ nhân viên để quản lý tất cả. Tổng cộng chúng tôi có 7 người, hoặc 8, nếu bạn tính cả Dark, nhưng không ai chắc chắn anh ấy có tồn tại. Alice là người phụ trách danh mục của chúng tôi và là nhân viên đầu tiên của Matt. Khi anh ấy quyết định mở cửa thư viện đêm, anh ấy biết rằng sẽ cần một cách để theo dõi hàng tồn kho của mình, và anh ấy chỉ tin tưởng vào chính mình để làm điều đó với số lượng sách có thể đếm trên 2 bàn tay. Theo cách anh ấy kể, Alice đã cười vào mặt anh ấy khi anh ấy chiêu mộ cô. Lúc đó cô đang làm việc trên đường phố, và khi anh lái chiếc Ford Ranger đời 97 đến góc đường của cô, kéo cửa sổ xuống với tốc độ của một con ốc sên già cỗi, hỏi xem cô có quan tâm đến việc làm khác không. Cô nói với anh rằng bất kỳ số tiền nào anh ấy trả trong một tuần cũng không thể sánh kịp với số tiền cô kiếm được trong một buổi tối. Anh đưa cho cô danh thiếp của anh. Thực ra là danh thiếp của một tiệm làm móng địa phương được bôi xóa và viết mực mọt bằng bút lông Sharpie, đồng thời bảo cô hãy gọi cho anh nếu cô đổi ý. Cho đến hôm nay, cô vẫn không nói cho anh biết lý do, nhưng khi điện thoại của anh reo lên vào lúc nửa đêm chưa đầy 1 tuần sau, thì đó là Alice ở đầu dây bên kia. Có ai muốn cái quái gì với một thư viện mở cửa từ hoàng hôn đến bình minh chứ hả? Cô hỏi sau khi anh đã nói rõ hơn về vị trí công việc mà anh đang mô tả. Chỉ cần cho tôi biết thôi, anh nói với cô. Cô ấy đã ở ngoài cửa 20 phút sau. Sau Alice là Della. Cô lững thững bước vào trong một đêm giữa mùa đông lạnh lẽo, đầu ngón tay tím ngắt và lông mì chịu nặng vì băng. Matt đang lau tuyết tan ở lối vào và cô dừng lại trước mặt anh, chặn đường anh. Tôi có thể giúp gì cho cô? Anh hỏi. Không trả lời. Anh mất một lúc để đánh giá cô, đánh giá tình hình và hỏi lại. Cô đang tìm việc làm à? Cô giật thẳng cây lau nhà khỏi tay anh. Cô ấy chưa bao giờ nói một lời nào với bất kỳ ai trong chúng tôi, nhưng không một hạt bụi nào rơi xuống được trên một bề mặt nào trước khi cô ấy bắt nó giữa không trung. Chúng tôi không chắc liệu đây là có thực sự là tên của cô ấy hay không. Matt chỉ bắt gặp cô ấy viết nó lên tường phòng tắm bằng chất tẩy rửa vào một đêm, và khi anh ấy hỏi thì không có sự phản đối nào. Horace là người tiếp theo. Anh ấy đã là khách quen thường xuyên của thư viện trong một thời gian khá lâu, trước khi Matt chú ý đến cách anh ấy nghiên cứu tỉ mỉ các kệ sách, dừng lại bất cứ khi nào anh ấy phát hiện ra một món đồ bị đặt sai chỗ, để sửa nó trước khi tiếp tục. Matt ngăn anh ta lại khi anh ta đang sắp xếp lại một hàng văn bản y khoa lỗi thời, và nói nếu anh ta tình nguyện dành thời gian của mình, thì anh ta cũng có thể được trả tiền. Jenny theo sau không lâu, và cô ấy chắc chắn là người thẳng thắn nhất trong nhóm. Cô ấy đi thẳng đến bàn làm việc ngay trước giờ đóng cửa và nói với Matt, anh không có cuộc sống bên ngoài nơi này à? Matt nói rằng lúc đó lẽ ra anh ấy nên cảm thấy bị xúc phạm, nhưng trên thực tế, vì anh ấy không có một cuộc sống bên ngoài thư viện thật nên anh ta đã không làm vậy. Không, anh nói rõ ràng với cô. Tại sao? Bởi vì Jenny thản nhiên thổi kẹo cao su. Điều này khiến Matt suy nghĩ về việc cấm kẹo cao su khỏi tòa nhà hoàn toàn. Sau đó, anh nghĩ, với việc anh chưa từng cấm bất cứ điều gì khỏi tòa nhà, kẹo cao su dường như không phải là nơi phù hợp để bắt đầu. Hình như tối nào anh cũng ở đây. Anh không muốn có thời gian nghỉ ngơi à? Tôi có thể trông quầy giúp anh. Nó có vẻ không khó lắm, Jenny nói. Được rồi, Matt nói. Anh đã dạy cô một khóa học cấp tốc về hệ thống lưu thông, sau đó vứt chìa khóa cho cô ấy và về nhà.
Nói về hệ thống đó thì nó không phải là một hệ thống lưu thông thực sự. Một trong những người quen làm về công nghệ của anh ta đã xây dựng chương trình và nó chạy chính xác vừa khít thời gian làm việc của chúng tôi. Winley sẽ là trường hợp từ thiện tiêu biểu, ngoại trừ việc họ làm việc vất vả hơn tất cả chúng tôi cộng lại cho nơi này. Lần đầu tiên họ đến, với tóc mái lòa xòa che mất một bên mắt và dành thời gian quanh khu vực dành cho thanh thiếu niên của thư viện từ lúc hoàng hôn đến lúc bình minh, không dừng lại đủ lâu để bị mời ra khỏi thư viện trước khi Matt khóa cửa, nhưng chắc chắn là gần đủ. Một đêm nọ, trong khi Matt đang đứng trên một cái thang, cố gắng đặt đủ khăn giấy xung quanh một đầu phun nước, để ngăn nó không làm ẩm một viên gạch trần, Winley gần như làm anh sợ mất vía khi đến phía sau anh mà không một tiếng động. Tôi muốn thỏa thuận với anh, họ nói. Khi Matt đã hồi phục sau cơn đau tim nhỏ và lấy lại thăng bằng, anh nhìn xuống cầu thang và thấy Winley đang nhìn chằm chằm vào anh. Lần đầu tiên anh thấy rõ hoàn toàn khuôn mặt họ. Mắt phải đỏ ngầu và sưng tấy với một vết bầm tím đến mức giống như một quầng thâm đen. Được rồi, anh đồng ý, không buồn hỏi xem thỏa thuận này có thể dẫn đến điều gì. Hóa ra, món hời của Winley là thế này, giấu tên để đổi lấy sức lao động. Không ai có thể biết tôi ở đâu, Winley giải thích. Tôi không thể cung cấp cho anh tên hợp pháp, ID hoặc mạng xã hội của tôi. Nhưng tôi sẽ làm việc chăm chỉ, và tôi sẽ làm việc đó miễn phí nếu tôi có thể ở lại đây. Tôi sẽ không lãng phí nước hoặc điện. Tôi sẽ không bật đèn, hay thậm chí không sử dụng nhà vệ sinh vào ban ngày. Tôi thề là tòa nhà sẽ giống như không có ai trong suốt thời gian đóng cửa. Tôi chỉ cần một nơi nào đó để nhốt mình vào. Điều kiện duy nhất của Matt là Winley phải chấp nhận một khoản tiền lương và giữ bí mật thỏa thuận của họ, vì anh ấy không cần tất cả những người đang gặp khó khăn đến gặp anh, với hy vọng họ có thể đạt được thỏa thuận tương tự. Winley nói, tôi không có ai để kể cả, rồi hỏi Matt cất dụng cụ của anh ấy ở đâu. Nếu chúng tôi từng có một vụ rò rỉ nước kể từ đó, hoặc một bóng đèn bị nổ, hoặc một màn hình máy tính bị hỏng, thì điều đó cũng không kéo dài đủ lâu để Matt gọi thợ sửa chữa trước khi Winley sửa nó xong. Đối với tôi, việc tôi được thuê là một sự tình cờ. Tôi không ngủ nhiều vào ban đêm. Trên thực tế, tôi chỉ từng có một công việc làm cả ban ngày, và đồng hồ sinh học của cơ thể không hợp với sự sắp xếp đó. Trước khi đến thư viện, tôi đã làm việc qua đêm tại một nhà dưỡng lão, và tôi tình cờ đi ngang qua vào một đêm nghỉ sau buổi đi bộ, quá cô đơn để ngồi một mình trong căn hộ. Tôi chưa bao giờ chú ý đến nó trước đây. Điều đó không phải là điều bất thường với tôi, vì tôi tự hào về khả năng tập trung của bản thân mình có thể thua cả một con cá vàng. Nhưng ánh sáng mờ ảo phát ra từ trong tòa nhà giữa dãy phố với những cửa hàng đã tắt đèn nổi bật như một ngọn hải đăng. Ấn tượng đầu tiên của tôi về nội thất của tòa nhà là nó có thể từng là tiệm giặt ủi trước đây, với sàn bê tông và trần gạch thấp. Những chiếc kệ ngắn, thưa thớt dọc theo lối vào, mà giờ đây tôi đã biết chúng dành cho sách mới và những vật trưng bày đặc biệt, dẫn tôi đi một cách tự nhiên đến bàn lưu hành, nơi Matt đang vùi mặt vào tay và Jenny đang cầm một cuốn sách mở bên cạnh. Cuốn sách đã bị nứt hết gáy, những trang rời rạc nằm ngổn ngang trên mặt bàn. Không đủ tiền để thay thế mấy cái đồ lỗi hoài đâu, Matt đang nói, bị bóp nghẹt bởi lòng bàn tay anh. Sao cũng được, nếu nó quá tệ để dán, chỉ cần, tôi không biết, vứt đi thôi, chắc vậy. Tôi không chắc điều gì đã khiến tôi làm như vậy, nhưng tôi bước tới một bước, chạm tay vào mép trang bìa. Tôi có thể sửa nó, tôi nói. Và sau đó, như thể một lời giải thích mơ hồ như vậy sẽ làm cho tình huống bớt khó xử hơn bằng cách nào đó, tôi nói thêm, tôi làm việc đó, sửa sách ấy. Đầu Matt từ từ ngẩng lên, như thể ai đó đã buộc nó vào một sợi dây. Có cả một tòa tháp ở phía sau. Cậu có thể sửa tất cả chúng không? Ý tôi là, tôi phải xem chúng trước đã, tôi nói với anh ấy. Tôi chưa bao giờ làm điều đó ở cấp độ chuyên nghiệp, nhưng ông nội tôi có một số máy in sách mà ông đã để lại cho tôi khi tôi còn học trung học, nên tôi đã làm việc đó như một sở thích suốt 10 năm nay, kiểu vậy. Matt dường như nghiền ngẫm điều này một lúc. Hầu hết những gì chúng tôi có đều không có gì đặc biệt, nhưng có một vài món đồ sưu tầm đây đó. Những bản sao có chữ ký, ấn bản đầu tiên, những thứ tương tự. Không thể tìm thấy chúng ở bất cứ đâu, và nếu có thì mọi người sẽ muốn một khoản tiền đáng kể cho chúng. Cậu tên là gì? Adam. Matt thò tay qua bàn. Chào mừng cậu, Adam. Khi nào cậu có thể bắt đầu? Đó là khoảng 3 năm trước. Điều đó có vẻ không phải là một khoảng thời gian lớn lắm, nhưng có một số thứ xung quanh đây bạn phải làm quen nhanh đến mức sau 3 tháng. Bạn bắt đầu cảm thấy mình giống như một cựu chiến binh dày dạn kinh nghiệm. Tất nhiên, mỗi nơi đều có những điều lạ lùng riêng. Chúng tôi có rất nhiều điều như thế. Cửa sau gần thùng rác bị kẹt từ bên ngoài, vì vậy chúng tôi phải giữ nó mở để đưa rác ra, nếu không muốn đi vòng ra đằng trước.
Một trong những chiếc đèn trong phòng tắm không ổn định chút nào. Khi bật công tắc, tất cả chúng đều tắt, ngoại trừ bảng điều khiển ở giữa và phải mất một vài lần thử để nó hợp tác. Nguồn điện của chúng tôi dễ dàng bị mất trong các cơn bão, đến mức chúng tôi phải trang bị rất nhiều quạt chạy bằng pin để giữ mát và toàn bộ hệ thống kiểm tra thủ công khi máy tính ngừng hoạt động. Dù đôi khi, những điều kỳ quặc nhỏ này có thể gây bất tiện, nhưng chúng lại là những điều mà tất cả chúng tôi đều rất vui khi được giải quyết hàng ngày. Matt là một ông chủ tốt. Anh ấy chăm sóc chúng tôi bằng những phương tiện ít ỏi mà anh ấy có. Chúng tôi không nhận được trợ cấp, nhưng anh ấy trả cho chúng tôi cả tuần nghỉ ốm trong mỗi năm tài chính, và chúng tôi được nghỉ phép có lương. Nếu chúng tôi có việc riêng mà cần phải vắng mặt, anh ấy không bao giờ nói không. Về cơ bản, chúng tôi tự đặt lịch trình của riêng mình và không có số giờ tối thiểu mà chúng tôi phải làm việc, miễn là chúng tôi hài lòng với việc cắt giảm lương. Phòng nghỉ luôn được trang bị đồ ăn nhẹ thông thường và nước ngọt, miễn là chúng tôi không đem chúng ra phục vụ khách quen, thì anh ấy thực sự không quan tâm đến việc chúng tôi nghe điện thoại hay nghe nhạc, miễn là công việc của chúng tôi hoàn thành. Chúng tôi không có quy định về trang phục, không có cuộc họp nhân viên, không có đào tạo 8 giờ. Tôi sẽ không sớm trở thành triệu phú nhưng mức lương khá tốt, tốt hơn tôi mong đợi. Khi Matt hỏi tôi ở đầu cuộc phỏng vấn là tôi muốn mức lương bao nhiêu, tôi không khỏi nhướng mày. Tôi không có bằng cấp, tôi thông báo với anh ấy, đề phòng bằng cách nào đó anh ấy nhầm lẫn tôi với một người có cuộc sống được sắp xếp kỹ lưỡng hơn, hoặc bất kỳ kinh nghiệm nào trong lĩnh vực này, về mặt kỹ thuật. Tôi biết, anh nói, cứ coi nó như sự khuyến khích đi. Tôi hy vọng nó đủ để giữ cậu ở lại. Lúc đầu tôi không hiểu điều đó có nghĩa là cái quái gì. Chúng tôi đang ở một khu vực khó khăn hơn trong thị trấn, vì vậy tôi nghĩ có thể chúng tôi sẽ thỉnh thoảng gặp phải tranh chấp hoặc những kẻ nghiện ngập. Sau đó, tôi hoàn thành gói hồ sơ của mình và lật nó lên để thấy tờ giấy cuối cùng trên bàn, có tiêu đề đơn giản là quy tắc nhân viên. Nó viết như sau. 1. Nếu bạn gặp một người đàn ông tên Dark, hãy nói với anh ta rằng tất nhiên bạn nhận ra anh ta. Hơn nữa, hãy hỏi tại sao anh ấy lại giới thiệu bản thân, vì các bạn đã làm việc cùng nhau kể từ khi được thuê. Anh ta sẽ cười và xin lỗi bạn vì quên mất, lúc đó bạn có thể tiếp tục công việc trong ngày của mình. Tuy nhiên, nếu anh ấy tình cờ hỏi bạn liệu anh ấy có làm tốt công việc của mình hay không, hãy nhớ nói với anh ấy rằng anh ấy đang làm rất tốt đến nỗi nếu anh ấy rời đi, chúng tôi sẽ không bao giờ có thể thuê người khác thay thế anh ấy. 2. Không có hồ bơi trong thư viện. Không phải ở tầng hầm không tồn tại, cũng không phải trên tầng thượng. Nếu ai đó hỏi bạn đã bơi ở hồ bơi chưa, đừng đưa ra câu trả lời dứt khoát. Đơn giản chỉ cần nói rằng bạn không thích bơi. Quan trọng, đừng nói rằng bạn không biết bơi, chỉ là bạn không thích thôi. Nếu bạn nhìn thấy một hồ bơi, hãy ra khỏi tòa nhà và không quay lại cho đến khi mặt trời lặn vào tối hôm sau. Bạn chỉ đơn giản là kiệt sức vì làm việc ca đêm. 3. Không mang đậu phộng hoặc bất kỳ sản phẩm đậu phộng nào vào tòa nhà. Horace, nhân viên sắp xếp của chúng tôi, bị dị ứng. 4. Tầng 2 chỉ để lưu trữ. Không có gì di chuyển được trên tầng 2. Nếu bạn nghĩ bạn nghe thấy bất kỳ điều gì bất thường, ví dụ tiếng cào, tiếng dậm chân hay tiếng huýt, đó chỉ là hệ thống điều hòa không khí hoặc ống nước. 5. Tất cả các chìa khóa mà bạn cần có thể được tìm thấy trên chùm chìa khóa trong ngăn kéo, dưới máy chấm công. Nếu bạn gặp một cánh cửa không được dán nhãn trên bảng ghi chìa khóa, bạn không cần phải mở nó. Có thể nó đang được bảo trì. 6. Bãi đậu xe cho nhân viên nằm ở lô trên cùng. 7. Khi làm việc ở khu vực dành cho trẻ em, đừng lo lắng nếu thỉnh thoảng sách rơi khỏi kệ. Nó gần như không thể nhận ra bằng mắt thường, nhưng một số kệ hơi bị nghiêng một tí. 8. Bình cà phê trong bếp của nhân viên được sử dụng miễn phí, và đồ pha cà phê được đặt trong tủ phía trên lò vi sóng. Nếu bạn nhấc bình cà phê lên và thấy nó chứa đầy chất sền sệt, sẫm màu, bạn chỉ cần làm sạch bình cà phê trong bồn rửa trước khi sử dụng. Chỉ cần bịt mũi trong khi làm như vậy. 9. Chúng tôi không có phòng vệ sinh dành riêng cho giới tính cụ thể, và mọi phản đối liên quan đến vấn đề đó sẽ không được chấp nhận. 10. Nếu bạn nhìn thấy một phụ nữ lớn tuổi gốc Tây Ban Nha, mặc trang phục tang đang lặng lẽ khóc ở chiếc bàn phía sau khu vực sách phi tiểu thuyết, đừng đến gần cô ấy. Tuy nhiên, nếu cô ấy tự ý giao tiếp bằng mắt với bạn, hãy nhớ gửi lời chia buồn đến cô ấy. Nếu cô ấy ra hiệu cho bạn đến gần hơn, hãy nói với cô ấy rằng bạn xin lỗi, nhưng bạn phải quay lại làm việc. Nếu cô ấy bắt đầu đứng dậy, hãy bình tĩnh quay đi và bắt đầu bước đi với tốc độ nhanh về phía trước tòa nhà. Nhưng đừng lo lắng, đừng nhìn lại phía sau, đừng chạy. 11. Vào thứ Bảy cuối cùng của mỗi tháng, người lao công Dela của chúng tôi sử dụng một dung dịch tẩy rửa cụ thể để lau nhà.
Màu đỏ đến từ hoạt chất có tác dụng bảo vệ sàn nhà và giữ cho chúng không bị ố màu trong trường hợp có bất cứ thứ gì bị đổ ra sàn. Nó không phải là máu. 12. Vui lòng không sử dụng chất tẩy rửa Windex trên cửa sổ mica của phòng họp. Nó gây ra vệt trên kính. 13. Luôn mang theo đồng hồ cơ trên người. Nếu bạn cảm thấy thời gian đã trôi qua quá ít hoặc quá nhiều kể từ khi bạn bước vào tòa nhà, hãy tham khảo nó thay vì điện thoại hoặc đồng hồ trên máy tính. Bất kỳ điều gì nó thể hiện đều là chính xác. Chúng tôi mong được làm việc với bạn. Chào mừng đến với Thư viện đêm. Ít nhất thì tôi đã có một số trải nghiệm đáng để kể lại, nhưng câu chuyện đầu tiên mà tôi nghĩ đến liên quan đến quy tắc 2. Phần 2. Tôi đã làm việc ở thư viện ban đêm đúng 7 ngày, tức là 4K, nhưng tính đến nay là một tuần kể từ khi tôi được thuê, và mọi thứ diễn ra suôn sẻ một cách đáng ngạc nhiên. Như bất kỳ người tỉnh táo nào cũng sẽ làm, tôi đã quên hẳn danh sách các quy tắc, cho rằng chúng chẳng qua là một chiến thuật để gây khó dễ cho nhân viên mới. Tin rằng sẽ là một ưu điểm nếu tôi giả lờ cái danh sách đó. Tôi thậm chí còn không đề cập đến nó khi điền xong giấy tờ nhận việc, chỉ đơn giản nhét nó vào tủ và đưa phần còn lại cho Matt. Ồ, tất nhiên là tôi đã được hỏi về nó. Nhiều lần trong những đêm tiếp theo, nhiều đồng nghiệp đã đến gặp tôi để hỏi xem có chuyện gì xảy ra với tôi không. Khi tôi hỏi ý của họ là gì, câu trả lời của họ luôn là một biến thể của "Cậu biết mà", các quy tắc ấy, và tôi sẽ chỉ khịt mũi, đảo mắt rồi đi tiếp. Vào buổi tối của ca làm việc thứ tư, tôi bước ra khỏi cái lỗ nhỏ ở văn phòng hành chính mà Matt đã dựng lên làm trạm sửa sách cho tôi và giúp đỡ Annie một lúc. Chúng tôi bận rộn một cách bất thường ở bàn làm việc, và Matt đã đi nghỉ qua đêm, vì vậy tôi nghĩ cô ấy có thể cần được giúp đỡ đôi chút. Chúng tôi đã gần như xử lý xong hàng khách chờ, và khi khuôn mặt của người khách cuối cùng hiện ra khỏi đám đông, Jenny vẫn đang bận với người khác, nên đương nhiên họ nhìn vào tôi. "Xin chào," tôi nói. "Chúng tôi có thể giúp gì cho bạn?" Đó là lúc tôi chú ý đến đôi mắt của họ. Không có gì sai với chúng cả. Không phải về mặt kỹ thuật, chỉ là chúng tối tăm, nhưng không có gì bất thường. Không phải máu me, đồng tử không lớn bất thường, nhưng có điều gì đó đằng sau chúng mà. Không, để tôi thử lại lần nữa. Chẳng có gì đằng sau chúng cả. Đó là vấn đề. Tôi nhìn đi chỗ khác. "Hồ bơi," họ nói. Tôi háng giọng, "Xin lỗi." Hồ bơi của anh. Tôi cần giúp đỡ để tìm thấy nó." Tôi bật cười, một luồng không khí nhẹ nhõm mát mẻ tràn vào người tôi. Tất nhiên, họ trông vô hồn và đáng sợ có chủ đích. Matt đã bảo họ làm vậy mà. Hoặc nếu không phải là Matt thì một trong những nhân viên khác cũng vậy. "Xin lỗi, anh bạn," tôi nói với họ. "Điều đó sẽ không có tác dụng với tôi đâu. Tuy nhiên, làm tốt đấy." Anh đã làm tôi bối rối trong một giây. Người khách không nói gì. Họ chỉ khẽ nhíu mày và nghiêng đầu sang một bên, như thể họ không hiểu tôi đang nói gì. "Tôi cần giúp để tìm hồ bơi của anh," họ lặp lại. Tôi chồm người qua quầy, hạ giọng để Kenny không nghe thấy. Cô ấy có vẻ đủ bận rộn để quan tâm, nhưng bạn không bao giờ hiểu rõ về cô ấy. "Nghe này anh bạn, tôi không muốn phá hỏng niềm vui của người khác nên tôi sẽ để họ nghĩ rằng họ đang lừa được tôi một lúc, được chứ? Nhưng tôi không hùa theo đâu. Tôi sẽ rời khỏi quầy cùng anh, nhưng khi chúng ta đã khuất tầm mắt, anh có thể thôi đóng kịch đi." Điều này dường như đã làm họ hài lòng vì họ quay lưng lại và bắt đầu đi ngược lại hướng của tôi. Tôi nhanh chóng chui ra từ phía sau quầy để theo sau. Chúng tôi bước đi trong im lặng cho đến khi khuất hẳn trong đống đồ, rồi tôi dừng lại, đưa tay ra đặt tay lên vai họ. "Được rồi, anh bạn, tôi nghĩ chúng ta đã đi đủ xa rồi." Họ đối mặt với tôi và tôi đợi vở kịch này hạ màn. Nhưng không, "Hồ bơi của anh," họ nói lại một lần nữa. Dần dần, một cảm giác bất an lặng lẽ bắt đầu len lỏi dọc sống lưng tôi. Tôi cố gắng. "Đó ở đâu?" Trong một lúc, tôi cân nhắc. Hoàn toàn không có cách nào mà những điều vớ vẩn trong quy tắc này là có thật. Nhưng tại sao họ lại tận tâm đến vậy? "Matt có trả tiền cho anh để làm việc này không?" Họ vô hồn nhìn chằm chằm vào tôi, vẫn đôi mắt chết chóc như trước, không chớp và lạnh băng. "Hồ bơi," họ lạnh lùng hỏi. "Nó ở đâu?" Dù tôi đã không chú ý nhiều vào danh sách, nhưng với sự vô lý, nó đã khắc vào tâm trí tôi sâu đến mức khiến tôi khó có thể không nhớ lại gần như từng chi tiết. Không có hồ bơi trong thư viện, tôi nhớ đã đọc qua điều đó. Và tiếp nữa, không có trong tầng hầm vì tầng hầm không tồn tại. "Nó ở tầng hầm à?" Tôi nói thử, lo sợ rằng câu hỏi tiếp theo sẽ là tầng hầm nằm ở đâu.
nhưng không còn câu hỏi nào nữa. Thay vào đó, người khách nọ gật đầu và để tôi một mình giữa đống sách của Stephen King và Liane Moriarty. Lẽ ra tôi không nên đi theo họ. Vì vô số lý do, lẽ ra tôi không nên làm vậy. Nhưng tôi cần biết chuyện gì đang xảy ra. Vì vậy, tôi lén nhìn quanh mép kệ, đảm bảo rằng tôi đã cho họ đủ thời gian để không chú ý đến việc tôi đang đi theo họ, và rồi tôi cất bước. Họ đang tiến về phía khu vực dành cho trẻ em, nằm ở phía đối diện của tòa nhà so với nơi chúng tôi vừa ở, và tôi buộc phải đi nhanh để không mất dấu họ. Họ luồn lách, len lỏi vào và ra khỏi tầm nhìn của tôi, nhưng tôi luôn cố gắng bắt kịp ngay trước khi quá muộn. Chúng tôi đi ngang qua những giỏ đựng đồ chơi xếp hình và khối, dọc theo tấm thảm trải sàn bẩn thỉu, được ném một cách thiếu suy nghĩ trên khoảng sàn rộng nhất, và đâu đó bên phải tôi, có một cuốn sách phát âm thanh ai đó quên đóng lại, phát đi phát lại tiếng của các loài động vật. Chúng tôi đi ngang qua bộ sưu tập nhỏ các tập ghi chú Lipfrog đã qua sử dụng của thư viện, và bước qua một thùng đựng thú nhồi bông cũ kỹ đã bị đổ. Tôi cố gắng giữ im lặng nhất có thể trong suốt thời gian đó. Cuối cùng, chúng tôi đến được bức tường phía sau, và tôi nhìn thấy một thứ mà trước đây tôi chưa bao giờ để ý đến. Có một cánh cửa. Không có gì đặc biệt hay đáng chú ý chút nào cả. Nó là một cánh cửa hình chữ nhật bằng kim loại được sơn màu xanh lam đậm, phẳng giống như các cánh cửa bên ngoài của tòa nhà, và nó được lắp một cửa sổ ở trên cao đến mức tôi sẽ cần một cái thang để nhìn thấy những gì bên trong. Như là sự kiện hợp lý tiếp theo duy nhất trong chuỗi hành động của chúng tôi, người khách đã đến gần nó và xoay tay nắm, mở cửa ra một cách nhẹ nhàng mà không gặp vấn đề gì. Một nửa trong tôi hy vọng nó cũng sẽ như vậy khi đến lượt tôi. Một nửa hy vọng là không. Cánh cửa không gây ra tiếng ồn, nên tôi không đặc biệt phải lo họ sẽ nghe thấy khi tôi bước vào, sau khi cửa đã đóng lại phía sau họ. Nhưng để an toàn, tôi đếm tới 10 giây trước khi nhẹ nhàng mở cửa và lẻn vào bên trong. Ngay lập tức, tôi bị chìm vào bóng tối. Nó sẽ hoàn toàn tối mịt nếu không có ánh sáng mờ ảo hắt lên từ dưới cầu thang bộ đi xuống trước mặt tôi. Bộ não của tôi đang cố gắng tính toán, khẳng định rằng việc tòa nhà không có tầng hầm hẳn là một phần của âm mưu phức tạp. Việc tôi chưa bao giờ để ý tới cánh cửa không có nghĩa là nó không tồn tại. Rõ ràng là có, vì tôi vừa mới sử dụng nó. Tôi mới chỉ ở đây được một tuần. Hẳn nhiên là tôi chưa có cơ hội khám phá từng inch của nơi này. Hít một hơi thật sâu, tôi tự trách mình vì quá cả tin và bắt đầu đi xuống cầu thang. Việc đi xuống mất thời gian hơn so với tôi nghĩ, lâu hơn. Nhưng tôi đã dự đoán trước và tiếp tục đi cho đến khi đến được một nền bê tông bằng phẳng. Chỉ có một lựa chọn là quẹo phải, vì vậy tôi đã quẹo, từ từ tiến gần hơn với nguồn sáng quái gở. Tôi đi dọc theo một hành lang hẹp, chú ý đến bước chân của mình khi nhận ra rằng sàn được phủ bởi khoảng 1/8 inch nước, đủ để tạo ra tiếng bì bõm vang dội nếu tôi đạp mạnh chân xuống. Tôi không nghe thấy bất cứ điều gì phía trước, nhưng người khách đã đi trước tôi không xa lắm. Họ vẫn ở khá gần. Chẳng bao lâu, hành lang mở ra nơi mà tôi hiểu là tầng hầm. Những thanh rầm và đường ống rải rác trên trần nhà như một mê cung không lối thoát, và tôi phát hiện ra rằng ánh sáng mà tôi đang theo dõi được tạo ra bởi một bóng đèn công suất thấp duy nhất được treo trên xà nhà bằng một sợi dây. Tôi có thể nhìn rõ trung tâm căn phòng, nhưng các góc lại bị mờ đi trong bóng tối. Ngay phía trước, tôi nghĩ có điều gì đó đã thay đổi, nhưng tôi không thể chắc chắn. Xét đến việc mình đang ở một nơi trống trải không có chỗ để trốn, tôi đành cất tiếng gọi một cách miễn cưỡng, "Xin chào." Không có tiếng trả lời trực tiếp, nhưng có một âm thanh khe khẽ phát ra từ cùng khu vực nơi tôi nghĩ rằng tôi đã thấy sự chuyển động. Vì vậy tôi di chuyển về phía đó, trái với khả năng phán đoán tốt hơn của mình. Tôi nheo mắt cố gắng để nhìn rõ hơn bất kỳ hình dạng nào. Cuối cùng khi tôi quyết định chọn tập trung vào một hình dạng, đó là cái miệng đen ngòm của một lối vào. Gần như mù quáng, tôi mò mẫm về phía trước và thọc tay vào trong thì thấy không khí trống rỗng. Tầng hầm đã mát hơn tầng trên rồi, nhưng khi bước hết vào trong, tôi ước tính nhiệt độ lạnh hơn ít nhất thêm 5 độ nữa. Nước đã lênh láng trên sàn nhà từ chân cầu thang chưa bao giờ rút đi, nhưng ở đây nó dâng lên cao hơn nữa, vừa đủ để bắt đầu vỗ vào tấm bạt phía trên đế giày của tôi. "Xin chào." Tôi hỏi lại, quá mơ hồ về xung quanh để có thể tiến xa hơn. Tôi đứng yên và chăm chú lắng nghe. Lần này, tôi có thể thề rằng tôi đã nghe thấy một tiếng quẫy nước bỉ bõm. Thật khó để giải thích điều gì xảy ra tiếp theo. Như thể có một lớp màng nào đó đã được kéo lên trước toàn bộ khung cảnh, và cùng với đó, bóng tối tan biến. Không giống như ai đó đã bật công tắc, giống như một tấm màn che ánh sáng vừa bị giật phăng đi hơn. Đó là lúc tôi nhận ra rằng thứ quái quỷ gì đó đang trồi lên từ dưới nước. Trước khi tôi đi vào chi tiết về thứ đó,
Hãy để tôi sắp xếp bối cảnh cho bạn. Ngay khi không gian được chiếu sáng, trái tim tôi đột nhiên có tri giác và nó quyết định đây là thời điểm tốt để nhảy ra khỏi lồng ngực. Tôi cứng đơ như bị đóng băng. Ngay khi tôi tỉnh lại, tôi đã lùi lại một bước rất rộng và vấp ngã. Rất gần với nơi mà trước đó tôi đã đặt những ngón chân của mình là một cái hồ bơi. Hay nói đúng hơn là một cái hố đầy nước, tối và sâu đến nỗi tưởng chừng như không đáy. Có điều gì đó ở cái hồ này đã ảnh hưởng đến nhận thức của tôi về phần còn lại của không gian. Nó rộng lớn đến mức mọi thứ xung quanh dường như bị hút về phía nó, như thể nó là trung tâm của trọng lực, choáng ngộp và chông chênh. Tuy nhiên, thật may mắn, sự tập trung của tôi ngay lập tức chuyển hướng sang nơi khác. Bạn đã nhìn thấy một con cá đèn sừng chưa? Tôi nghĩ chắc cũng phải có đôi lần rồi, nhưng nếu chưa, hãy dành một chút thời gian để tìm kiếm trên Google. Thứ trồi lên từ bên dưới mặt hồ đen kịt trông giống như một con cá đèn sừng, đặc biệt nhất là cái bóng đèn khổng lồ, dung chuyển nhô ra từ giữa đầu của nó và lủng lẳng theo cách có thể chiếu sáng hoàn hảo vào điểm đặc biệt thứ hai, răng. Sự khác biệt nổi bật nhất ở con quái vật trước mắt tôi và một con cá đèn sừng bình thường chính là kích cỡ. Ví dụ, một con cá đèn sừng trưởng thành hoàn toàn thường đạt chiều dài bằng một cái thước kẻ. Trong vài trường hợp hiếm hoi nó có thể lớn hơn nhưng không quá vượt trội. Một cái thước cũng có thể so sánh tương đương với độ dài của những cái răng sắc như dao, nhô ra từ hàm dưới của sinh vật này. Tôi chạy, trượt dài trên sàn nhà ẩm ướt và hầu như không chạm vào tường vài lần trước khi cuối cùng lại thấy mình ở cầu thang. Tôi bắt đầu lao lên với tất cả sức mạnh và sự nhanh nhẹn của bản thân. Người ta thường nói rằng quãng đường quay lại sẽ luôn có cảm giác ngắn hơn, và điều này rõ ràng có thể áp dụng cho chuyến đi lên cầu thang từ cánh cổng địa ngục so với việc đi xuống cầu thang đến đó, vì nó cảm giác như không có một giây nào đã trôi qua trước khi tôi xô cửa ra và ngã sấp mặt xuống tấm thảm bên ngoài để hít thở. Khi tôi định thần và đứng dậy, liếc nhanh qua vai để chắc chắn rằng mình không vô tình mời bất cứ thứ gì đi cùng mình ra khỏi tầng hầm, tôi cảm thấy bụng mình thắt lại. Cánh cửa đã biến mất. Tôi trông thật điên rồ khi quay lại bàn làm việc và Jenny không ngại hỏi luôn: "Có chuyện gì đã xảy ra với anh vậy?" Cô ấy hỏi: "Có ai đã chấn nước anh hay đó là mồ hôi?" "Tôi đã nhìn thấy nó," tôi nói với cô ấy. "Hồ bơi." Cô nhướng một bên mày, đôi mắt mở to. "Chào mừng đến với câu lạc bộ, anh bạn. Về thôi, tôi sẽ nói chuyện với anh vào ngày mai." Tôi ra về. Không cần phải nói, tối hôm sau tôi bắt đầu nghiên cứu danh sách đó như đọc kinh thánh và không bao giờ thắc mắc về nó nữa. Nó đã cứu mạng tôi vài lần rồi, cũng như mọi người ở đây. Và trước khi bạn hỏi tại sao tôi không bỏ cuộc, tại sao bất kỳ ai trong chúng tôi đều không từ bỏ, tôi phải thừa nhận rằng tôi không có câu trả lời chắc chắn cho bạn. Tiền chắc chắn là một phần trong đó. Mắt biết anh ấy đang làm gì, khuyến khích chúng tôi, tạo động lực để chúng tôi không tìm kiếm việc làm khác. Anh ấy giữ nhân viên ở số lượng vừa phải và cắt giảm chi phí ở bất kỳ nơi nào khác có thể để trả đủ lương cho chúng tôi như hiện tại. Nhưng còn có điều gì đó khác nữa, một cái gì đó quá vô hình để diễn đạt bằng lời. Và tất cả chúng tôi đều hiểu đó là cảm giác chung. Chúng tôi chỉ đơn giản là nên ở đây. Ngoài ra, tôi không biết liệu thư viện có vui lòng chấp nhận cho chúng tôi rời đi hay không. Phần 3. Ở một nơi độc đáo như thư viện đêm, đôi khi chắc chắn sẽ có những mối nguy hiểm chung. Quy tắc của chúng tôi chỉ dành cho nhân viên. Chúng tôi không gửi kèm một bản sao vào mỗi biểu mẫu đăng ký khách hàng mà chúng tôi phát ra vì nhiều lý do. Và tôi nghĩ tôi có thể nói thay cho tất cả chúng tôi rằng lý do quan trọng nhất trong số đó là đơn giản không cần phải làm vậy. Chắc chắn, có một thực tế là ngay từ đầu sẽ không có ai tin vào quy tắc, hoặc nếu họ tin, điều đó có thể sẽ gây ra sự hoảng loạn về nhiều mặt. Nhưng thực sự, chúng tôi chưa gặp phải vấn đề nào nghiêm trọng liên quan đến những điều đó, vì quy tắc dường như chỉ liên quan đến nhân viên chúng tôi. Thành thật mà nói, có điều gì đó về việc cam kết làm việc ở thư viện đã khiến chúng tôi không còn mù quáng trước những gì đang diễn ra đằng sau bức màn. Tôi đã nhiều lần cố gắng hỏi mắt xem anh ấy có biết tại sao lại như vậy không, nhưng anh ấy thường tránh né về điều đó, nên tôi đã chấp nhận là sẽ không bao giờ nhận được câu trả lời. Đó chỉ đơn giản là cách mọi thứ đang diễn ra. Miễn là khách hàng của chúng tôi không bị ảnh hưởng thì vấn đề kỹ thuật không thực sự quan trọng. Tuy nhiên, như với bất kỳ quy tắc nào, vẫn có những ngoại lệ. Ngoại lệ cụ thể dẫn đến câu chuyện ngày hôm nay là điều mà tôi muốn gọi là điều khoản dành cho kẻ trở về từ cõi chết. Tôi đã biết về nó một cách hồn nhiên. Chúng tôi có một khách hàng thường xuyên tên là Doris, hoặc Dory nếu bạn quen với cô ấy, và tất cả chúng tôi đều quen. Người mà Matt đã chỉ cho tôi trong vài tháng đầu làm việc. Nhìn thấy cô ấy không? Một đêm nọ, anh ấy hỏi,
dùng đầu ngón tay gõ nhẹ vào vai tôi để thu hút sự chú ý của tôi. Tôi đang kiểm tra chồng sách vừa mang về bàn, sau khi sửa xong và ngẩng đầu lên, nhìn theo hướng anh ấy đến cửa trước, nơi một người phụ nữ đang ngồi trên xe lăn tiến vào, đeo mặt nạ dưỡng khí trên khuôn mặt. Tôi gật đầu. Hãy để mắt đến cô ấy, anh ấy nói với tôi. Nếu cậu thấy bất cứ điều gì ngày hôm nay, hoặc nếu có bất cứ ai nhìn thấy gì thì cô ấy cũng vậy. Cô ấy là một trường hợp đặc biệt. Hãy cố gắng đảm bảo không có chuyện gì xảy ra. Tôi nhíu mày, bối rối. Ý anh là gì? Có phải cô ấy đã từng làm việc ở đây hay gì không? Matt lắc đầu, chép miệng. Không, năm ngoái cô ấy bị đau tim. Nó đã giết cô ấy, chết lâm sàng. Họ đã cứu được cô ấy sau khoảng 1 phút, nhưng điều đó đã thay đổi một số thứ. Tôi đặt sách xuống, quay mặt về phía Matt. Thay đổi một cái gì đó như thế nào? Chúng tôi đã không gặp cô ấy trong vài tháng. Chúng tôi biết có điều gì đó không ổn. Sức khỏe của cô ấy luôn không tốt nên chúng tôi nghĩ rằng cuộc sống cuối cùng đã từ bỏ cô ấy. Nhưng rồi cô ấy quay lại, kể cho chúng tôi chuyện gì đã xảy ra. Lúc đầu, chúng tôi không nghĩ gì về điều đó. Rồi một ngày thứ 7, cô ấy lao ra ngoài và bắt đầu la hét. Tôi chạy lên tiền sảnh và thấy Della đang lau sàn nhà. Với, cậu biết đấy, dung dịch tẩy rửa của cô ấy à? Tôi hỏi trong sự bối rối. Đúng đó, Matt hắng giọng. Vì vậy, khi Dory hoảng loạn về tất cả những vết máu đó, tôi biết có điều gì đó không ổn. Tôi chớp mắt. Đợi chút đã. Anh đang nói rằng nó trông không như vậy đối với tất cả mọi người à? Tôi nghĩ đó là một trong những quy tắc thông thường, giống như nước tẩy rửa Windex hay bãi đậu xe. Tức là đó là máu phải không? Có phải máu không, Matt? Trong một lúc, Matt im lặng. Tôi đoán cuối cùng thì cậu cũng sẽ phát hiện ra thôi, anh nói, giọng cộc cằn. Tôi có thể cảm thấy mắt mình đang mở to, nhưng tôi không biết làm thế nào để khép nó lại được. Nó đến từ chỗ quái nào vậy? Tôi thì thầm, và sau đó, trong một giây, một ý nghĩ được cho là khủng khiếp hơn xuất hiện trong đầu tôi. Tại sao cô ấy lại lau sàn nhà của chúng ta bằng thứ đó? Matt xua tay một cách hờ hững. Không phải vấn đề của cậu. Tôi sẽ ra ngoài hút điếu thuốc. Chỉ cần trông chừng cô ấy thôi. Bây giờ, khi tôi giới thiệu về điều khoản dành cho kẻ trở về từ cõi chết, ý tôi là nó chỉ bao gồm cuộc trò chuyện thôi. Chắc chắn là tôi đã bị sang chấn nhẹ, nhưng không có chuyện gì xảy ra với Dory vào ngày hôm đó cả. Tuy nhiên, điều đó không có nghĩa là nó chưa bao giờ gây hại cho ai. Năm ngoái, khi tôi đang ở phía sau để gắn lại bản lề một cuốn sách, Willy đã gõ cửa văn phòng của tôi vì không tìm được thuật ngữ nào hay hơn. Này, họ nói, tôi chỉ muốn thông báo với anh là quá phụ áo đen đang ở đây. Tối nay hãy tránh xa khu vực sách phi tiểu thuyết. Tôi lau keo dính trên ngón tay vào một miếng vải và xoay ghế lại. Nghe có vẻ hay đấy. Mọi người ổn chứ? Vâng. Hugo đã đi ngủ rồi nên tôi nghĩ chỉ có tôi, anh và Matt ở đây. Tôi đang cài đặt một số máy quét mã vạch mới và sau đó tôi cũng sẽ ra về. Tuyệt, tôi nói. Cảm ơn vì đã cho tôi biết. Họ chào tôi bằng 2 ngón tay khi rời đi. Tôi đã từng gặp quá phụ áo đen trước đây. Tình hình chỉ dừng lại ở việc tôi chia sẻ sự đồng cảm của mình. Cô ấy chưa bao giờ ra hiệu cho tôi đến gần hay cố gắng đi theo tôi, nên ngoài việc cảm thấy hơi lo lắng, tôi không bị cản trở nhiều bởi lời cảnh báo của Winley. Tôi chỉ đơn giản nói vọng ra sau với Matt nếu anh ấy cần giúp đỡ về việc phân phối thì cứ gọi tôi và tôi tiếp tục làm việc. Vài giờ trôi qua, nhiều giờ, đến mức tôi gần như quên mất cảnh giác khi bò ra khỏi hang của mình và đi vào ngăn xếp, vẫn đủ nhận thức để không lạc bước vào khu vực sách phi tiểu thuyết. Tôi đang xếp một số cuốn sách của Douglas Adams mà tôi vừa sửa xong. Tôi đã nghiêm túc suy nghĩ về việc liên hệ với Macmillan để hỏi họ có thể làm ơn tìm cách thực hiện sự thù hằn cá nhân của họ với anh chàng, ngoài việc buộc tội mỗi cuốn tiểu thuyết của anh ấy dở như cất không. Và tôi cảm thấy rõ ràng có đôi mắt đang nhìn chằm chằm vào gáy mình. Khi tôi quay lại để xem đó là ai, tôi đã đối mặt với một cô gái. Tôi ngay lập tức nhận ra cô ấy mặc dù tôi không biết tên cô ấy. Cô ấy thường xuyên đến thư viện trong tuần và trước đó đã đề cập với tôi rằng cô ấy thích đến đây sau khi tan làm ở bệnh viện để xả stress. Ồ, chào, tôi không nghe tiếng cô đến. Tôi nói với cô ấy, tôi có thể giúp gì cho cô? Cô ấy bước một bước về phía tôi, chuyển động giật lắc, như thể cô ấy đang miễn cưỡng, và nó khiến mái tóc dày, thẳng như bút chì của cô ôm lấy đôi vai như một tấm màn. Cô ấy lẩm bẩm điều gì đó, nhỏ đến mức tôi không thể nghe được. Tôi xin lỗi, tôi nói, tôi không nghe thấy gì cả. Một tay cô ấy cấu vào tay kia,
và có vẻ như cô ấy đang cố giữ mình đứng yên. Một lần nữa, cô ấy lẩm bẩm điều gì đó khó hiểu trong hơi thở. Cô ổn chứ? Tôi hỏi. Lần này, khi cô ấy nói, tôi đã nghe thấy Uno para la tristeza. Sự khó chịu bắt đầu xâm chiếm tôi một cách chậm rãi. Tôi không nói được tiếng Tây Ban Nha, tôi nói. Điều này chưa bao giờ xuất hiện trong cuộc trò chuyện giữa chúng tôi trước đây, vì cô ấy chưa bao giờ nói tiếng Tây Ban Nha với tôi, nhưng tôi đã cố gắng nuôi hy vọng rằng cô ấy có lý do nào đó mà tôi không biết. Uno para la tristeza, cô lặp lại. Dos para la alegría. Cô, đang đếm thứ gì đó à? Đúng là tôi không nói được tiếng Tây Ban Nha, nhưng tôi đã học tiếng Tây Ban Nha trong vài học kỳ ở trường trung học và dành đủ sự chú ý để học những từ và cụm từ cơ bản nhất. Nhưng 1 và 2 cho cái gì cơ? Với tốc độ nảy số như cái điện thoại bàn, bộ não của tôi cho phép tôi nhớ lại. Chistera, giáo viên tiếng Tây Ban Nha năm thứ nhất của tôi đã nói, miệng nhếch lên thành một nếp nhăn cường điệu. Bí quyết nhỏ của tôi để ghi nhớ từ này là nó nghe giống như chít, giống như nỗi buồn khi người ta phát hiện ra điều gì đó bạn đời của họ đang làm đằng sau lưng họ. Tristeza, sự sầu não, nỗi buồn. Uno para la tristeza, một cho nỗi buồn. Trong vô thức, mặc dù tôi chưa nghe thấy nó trong khoảng 2 thập kỷ, tâm trí tôi đã tự động điền vào dòng tiếp theo của bài hát ru xưa cũ. Hãy cho niềm vui. Cô gái đứng trước mặt tôi, run rẩy, chờ đợi. 3 cho một cô gái, tôi tiếp tục nói to. Mặc dù mọi tế bào trong cơ thể tôi đang cảnh báo tôi đừng làm như vậy. Tuyệt vọng, cô ấy đưa tay về phía tôi. Sucho para un niño, cô đọc thuộc lòng. 4 cho một đứa trẻ. Tôi nắm lấy tay cô ấy bằng cả hai tay của mình. 5 cho những đồng bạc. 6 para el oro, 6 cho những đồng vàng. 7 cho một bí mật, tôi kết thúc, không bao giờ được kể. Anh có biết bí mật của tôi không, Adam? Lập tức tôi lạnh sống lưng. Nhưng tôi biết điều đó. Cô là người đã từng chết đi sống lại, tôi đoán. Phải không? Cô gái ngã xuống, vẻ mặt nhẹ nhõm đầu hàng. Mắt cô bắt đầu rưng rưng, nhưng thay vì nước mắt thì đó là máu. Không, tôi giữ chặt cổ tay cô ấy. Không, ở lại với tôi đi. Đừng cử động, được chứ? Đừng cử động. Matt, tôi phải đi bây giờ, cô nói. Tôi phải đi cùng bà ấy. Matt, nó đã quá muộn. Trước khi Matt có cơ hội can thiệp, quá phụ áo đen đã ở đó, chặn lối ra ngay cạnh chúng tôi ở cuối dãy kệ sách. Tấm màn thường che mặt bà ta là những sợi ren mỏng, lỏng lẻo, chỉ để lộ rõ đôi mắt của bà ta, nhưng giờ nó đã được vén lên và má của bà ta có những vệt khô màu nâu đỏ, lông mi dày và nặng, đôi môi đã bị phân hủy lỗ chỗ và những chiếc răng dài vàng ố lộ ra vài chỗ, nước dãi dính vào giữa những cái răng khi chiếc lưỡi sưng tấy của mụ tách chúng ra để nói. Viên, mụ rít lên, giơ một ngón tay xương sầu, cong vẹo chỉ lên ngực cô gái. Cô gái căng người co giật dữ dội, phát ra âm thanh nức nở run rẩy. Nào, tôi nói, liều mạng kéo cánh tay cô ấy. Lối này. Cô ấy không nhúc nhích, chân cô như bị gắn chặt vào sàn nhà. Không sao đâu, cô ấy nói với tôi. Buông tôi ra đi. Tôi từ chối, càng giữ chặt hơn. Quá phụ áo đen lướt về phía tôi và tôi hít một hơi, nhắm chặt mắt và mắc nhợn trước mùi thịt thối giữa của mụ. Điều cuối cùng tôi cảm nhận được trước khi mất ý thức là cảm giác của móng tay lạnh giá, lởm chởm chạm nhẹ lên trán tôi. Khi tôi tỉnh lại, tôi đang nằm trên sàn trong phòng nghỉ. Matt đang đứng ở quầy rót cà phê vào chiếc cốc đặc trưng của anh ấy, có ghi dòng chữ người bà tuyệt vời nhất thế giới. Anh ấy đã tìm thấy nó trong tủ khi mua tòa nhà, và khi anh ấy thấy tôi đã tỉnh, anh ấy đã giơ nó lên cho tôi với một động tác chúc mừng. Này, đồ lười biếng, anh nói, cảm thấy sao rồi? Tôi chống khuỷu tay lên và đánh giá tình hình. Đầu tôi choáng váng, miệng tôi khô khốc, nhưng ngoài ra thì cũng không tệ lắm. Tạm ổn, tôi trả lời. Tạm ổn, anh lặp lại. Thế cậu có định bỏ việc không đấy? Tôi phì cười ra đằng mũi. Không, tôi không nghĩ vậy. Tốt, vậy về nhà đi. Tôi sẽ gặp cậu vào tối mai. Trong những tuần tiếp theo, những tấm áp phích tìm người mất tích bắt đầu xuất hiện khắp thị trấn. Tất nhiên, chúng miêu tả cô gái trong thư viện. Tên cô ấy là Mina Ancandi. Cô ấy là một sinh viên y khoa 23 tuổi tại trường đại học địa phương. Thông tin liên lạc của cha mẹ cô ấy được liệt kê bên dưới bức ảnh của cô, cũng như một phần thưởng khá lớn cho sự trở về an toàn của cô.
Mỗi lần nhìn thấy một thông báo như vậy là bụng tôi lại quặn lên. Tôi đã cân nhắc việc gọi điện cho họ nhiều lần, chỉ để cố gắng đưa ra lời đề nghị kết thúc nào đó. Nhưng tôi có thể nói gì đây? Lẽ dĩ nhiên tôi không thể nói với họ rằng đừng tìm kiếm con gái của ông bà nữa. Cô ấy đã bị thứ mà tôi đoán có lẽ là linh hồn của một người phụ nữ đã chết đưa đến nơi âm ti nào đó, và cô ấy sẽ không bao giờ quay trở lại. Vì thế nên tôi chưa bao giờ làm vậy. Nhiều tháng trôi qua và cuối cùng những tấm áp phích ngày càng ít đi, nhưng tôi chưa bao giờ quên khuôn mặt của cô ấy. Cho đến ngày nay, gần như mỗi khi nhắm mắt lại, tôi lại thấy đôi mắt đầy máu của cô ấy. Tôi nghe thấy cô ấy thì thầm cầu xin tôi giúp đỡ và giải thoát cho cô ấy. Tôi cố gắng tự nhủ rằng đó không phải lỗi của tôi, rằng những điều này không bao giờ nằm trong tầm kiểm soát của chúng tôi. Nhưng vào những đêm tồi tệ nhất, tôi không thể ngủ được nếu không có giọng nói ngọt ngào như nước của cô ấy vang vọng khắp đầu. Cầu xin tôi hãy để quá phụ áo đen đưa cô ấy đi. Tôi tự hỏi liệu mình có thể làm được điều gì hơn nữa không? Tôi tự hỏi liệu tôi có thể cứu được cô ấy không? Phần 4. Tôi là Adam, và tôi làm việc tại thư viện đêm, nơi chúng tôi tuân theo một danh sách các quy tắc hoàn toàn bình thường, và một số ít hơi kỳ lạ hơn để đảm bảo mọi thứ diễn ra một cách suôn sẻ nhất có thể. Trong bài viết hôm nay, tôi muốn kể cho mọi người về lần đầu tiên tôi đi lên tầng trên. Nghe có vẻ khó tin nhưng đó thực sự là một đêm tối tăm và giông bão. Và cả thứ 6 ngày 13 nữa, vào tháng 10, dưới ánh trăng tròn. Không, tôi chỉ đùa thôi. Tuy nhiên, trời thực sự đang có bão. Nhưng lúc đó đã là cuối xuân, mưa nhẹ, dễ chịu và thậm chí còn có chút ấm áp trái mùa. Loại thời tiết này được tạo ra để mang đến bầu không khí thư viện ấm cúng hoàn hảo, nếu bạn thích những thứ đó. Tôi đã nắm bắt khá tốt những cuốn sách cần sửa chữa vào lúc này. Vì vậy, người biên mục Alice của chúng tôi đã hỏi tôi liệu tôi có thời gian để lấy cho cô ấy danh sách các tài liệu mà cô ấy vô tình chỉ lưu lại chú thích hay không. Không có gì bất thường xảy ra trong suốt buổi tối cho đến nay. Hầu như mọi thứ đều yên tĩnh. Chúng tôi đã đăng ký một vài khách hàng mới và đã giúp một cặp vợ chồng lớn tuổi in một số nhãn vận chuyển trước đó, nhưng về cơ bản mọi người đã dọn dẹp vào lúc nửa đêm. Tôi đang kéo xe ở gần khu vực Horace đang xếp đổ xuống và chúng tôi đang trò chuyện vu vơ. Ý tôi là tôi đang nói chuyện với anh ấy và anh ấy đang quọ quọ đáp lại. Nhưng giữa câu nói, tôi dừng lại. Phía trên chúng tôi, có thứ gì đó đã làm tôi chú ý. Bụp, rét, bụp. Cái quái. Horace, anh có nghe thấy không? Nghe cái gì? Horace lơ đãng hỏi, mắt vẫn dán chặt vào nhiệm vụ trước mắt một cách máy móc. Trên lầu, tôi nhấn mạnh. Tôi thề có chúa thứ gì đó vừa mới. Bụp, rét, bụp. Đó, anh phải nghe thấy nó. Horace từ từ ngước lên nhìn tôi. Tôi chưa bao giờ nhìn thấy biểu cảm nào trên khuôn mặt anh ấy giống như vẻ mặt anh ấy lúc đó. Nó truyền tải một loạt cảm xúc khác nhau, từ sợ hãi, thất vọng đến tuyệt vọng, và anh ấy lắc đầu theo một chuyển động rõ ràng kỳ lạ. Không, anh nói. Không, tôi không nghe thấy gì cả. Cậu cũng vậy. Và nếu có, thì đó chỉ là do ống dẫn thôi. Nhưng... Không, Adam, anh cầu xin. Không có gì ở đó cả. Cậu biết mà. Cứ kệ nó đi. Được rồi, tôi thừa nhận. Xin lỗi. Anh nói đúng. Tôi biết. Âm thanh không dừng lại trong ít nhất nửa giờ. Nếu có thay đổi thì nó ngày càng to hơn và dai dẳng hơn. Mặc dù đó có thể là do não tôi ngày càng không có khả năng phớt lờ nó nữa. Nhưng tôi đã cố gắng hết sức và cuối cùng nó cũng chấm dứt. Khi chúng tôi đã có khoảng 10 phút im lặng hoàn toàn, đôi vai khổng lồ của Horace thả lỏng rõ rệt. Cậu có thứ gì sắp sửa chữa cần phải cất đi không? Anh ấy hỏi tôi. Không, tôi nói. Tôi nghĩ là xong hết rồi đấy. Vậy thì tôi sẽ về nhà. Tôi sẽ gặp cậu vào ngày mai. Vậy mai gặp lại nhé. Tôi đồng ý. Anh ấy ra về. Khi tôi đã lấy xong sách cho Alice, tôi mang chúng trở lại bàn của cô ấy, nghịch ngợm va vào phía sau xe lăn của cô ấy bằng xé chứa đồ. Tôi sẽ nộp đơn xin bồi thường lao động. Cô đe dọa, không thèm quay lại. Cảm ơn, đồ ngốc. Bất cứ lúc nào, tôi nói với cô ấy, trừ khi tôi có việc gì đó tốt hơn để làm. Cô vẫn không quay lại, chỉ ngửa đầu ra sau trông như đang bị chúng ta. Anh có nghe thấy tiếng ồn ào không? Cô ấy hỏi, ra hiệu và liếc nhìn lên trần nhà. Trên đó ấy, có một chiếc ghế đầu được giấu sau tủ hồ sơ cạnh tôi và tôi kéo nó ra, ngồi xuống đó và để nó lại gần cô ấy. Có, tôi thì thầm,
Mặc dù theo hiểu biết của tôi thì không có ai khác ở văn phòng phía sau, nhưng Horace không muốn nói về nó. Tôi biết đó là quy tắc, rằng trên lầu không có gì cả, nhưng rõ ràng là có. Alice kết thúc câu. Nghe có vẻ khá là rắc rối, dù đó là cái gì. Cô đã bao giờ lên đó chưa? Tôi hỏi. Chưa. Alice ngồi thẳng dậy, đẩy một bên bàn làm việc của mình ra, và sau đó đẩy xe sang bên kia để xoay tới lui. Cậu nhóc này có thể leo cầu thang như một vận động viên xuất sắc, nhưng tốc độ không quá nhanh, và tôi không sẵn sàng đánh cược xem mình có thể xuống cầu thang nhanh đến mức nào nếu có thứ gì đó đuổi theo tôi. Ngoài ra, quy tắc cá nhân của tôi là phải để mọi thứ ở nơi này yên ổn ở vị trí của nó. Có lẽ đó là lý do tại sao tôi dễ dàng nói về mọi chuyện hơn, vì tôi chỉ đang đoán xem chuyện gì đang xảy ra thôi. Đợi đã, mọi thứ luôn. Cô chưa bao giờ nhìn thấy bất cứ điều gì ư? Không phải tất cả, Alice nói rõ, nhưng không nhiều. Tôi chưa bao giờ nhìn thấy hồ bơi, lên lầu hay cố gắng tìm ra bất kỳ chiếc chìa khóa bí ẩn nào đôi khi chỉ xuất hiện trên bảng treo chìa khóa. Không gì mà không thể tránh được hết. Tôi đã ở đây lâu rồi, gần bằng Matt. Anh ấy đã làm rất nhiều điều để bảo vệ tôi. Ý tôi là, rõ ràng là anh ấy làm bất cứ điều gì có thể để giữ cho tất cả chúng ta được an toàn. Nhưng khi tôi bắt đầu làm ở đây chỉ có hai chúng tôi thôi, và có rất nhiều thứ anh ấy vẫn đang tìm hiểu, có nghĩa là nó đặc biệt nguy hiểm. Nếu có điều gì đó kỳ lạ mới xuất hiện, Matt sẽ khám phá nó một mình. Rất nhiều lần chúng khiến anh ấy bị thương, nhưng tôi chưa bao giờ phải làm vậy 100% là nhờ có anh ấy. Vì vậy, nó sẽ giống như tát vào mặt anh ta, vì không thực hiện bất kỳ biện pháp giữ an toàn nào mà anh ta đề nghị với tôi. Anh hiểu ý tôi đấy. Tôi nói. Điều đó có lý. Bụp, rét, bụp. Âm thanh đó lại phát ra từ phía trên chúng tôi một lần nữa, nhưng lần này, ngay sau đó là một thứ khác. Một tiếng hét đau đớn đến tê liệt. Tôi giật nảy người. Alice cũng vậy, đưa tay ôm ngực. Chúa ơi, cô thở ra. Matt đâu? Anh ấy vẫn còn ở đây à? Tôi không biết, tôi cố gắng lắp bắp. Tôi nghĩ vậy, ở đâu đó. Có phải cô có từng nghe thấy âm thanh này trước đây không? Không, Alice thừa nhận, cúi xuống để mở khóa phanh ghế. Tôi sẽ đi tìm anh ấy. Cậu chỉ cần đừng làm điều gì ngu ngốc. Bây giờ, tôi không chắc liệu bạn đã nắm được thông tin từ một vài mục đầu tiên của loạt bài này hay chưa, nhưng việc bảo tôi đừng làm điều gì ngu ngốc cũng giống như việc rắc muối lên một con ốc sên và bảo nó đừng chết. Để bảo vệ mình, tôi gần như không bao giờ lao thẳng vào thứ gì đó mà tôi biết có thể khiến tôi bị thương hoặc bị giết, mà không có lý do đủ chính đáng để tôi cho rằng tỷ lệ cược có thể chấp nhận được. Và trong tình huống này, tôi thực sự có ý định ngồi yên ở đây và đợi Alice quay lại, hy vọng có Matt đi cùng. Nhưng rồi âm thanh đó lại vang lên, và theo sau nó là một tiếng hét khác. Tiếng hét vỡ ra thành tiếng nức nở, và ngay sau đó là những lời đầu tiên có thể nghe được. Giúp tôi, có ai nghe thấy không? Làm ơn giúp tôi. Tôi chết lặng, và lắng nghe, và chờ đợi. Bụp, rét, bụp. Làm ơn, Chúa ơi, làm ơn. Ai đó giúp tôi với nó. Khỉ thật, im lặng hơn trong bầu không khí chết chóc. Không còn âm thanh nào. Hơi thở của tôi, nhanh và ngắn, là tiếng động duy nhất tồn tại. Không có tiếng chạy o của điện. Không có không khí chảy qua các lỗ thông hơi. Hoàn toàn không có gì cả. Điều đó, bằng cách nào đó, còn tệ hơn cả tiếng la hét. Đó là một âm thanh vô cùng kém sống động, khiến nó trở nên ớn lạnh hơn vô cùng. Và về mặt thể chất, tôi không thể ngồi yên đó mà chờ đợi thêm nữa. Thế là tôi đứng dậy. Có nên đi tìm Alice và Matt không? Chắc chắn là có. Nhưng có điều gì đó khi adrenaline dâng lên đến một mức độ nhất định làm suy yếu logic và lý trí. Vậy tôi đã làm gì? Bạn đoán xem. Trước đây tôi đã từng đến phòng máy của chúng tôi rất nhiều lần. Đó là nơi chúng tôi lưu trữ những cuốn sách được tặng cho đến khi Alice có thể lấy chúng để lập danh mục. Và đó cũng là nơi Della cất giữ dụng cụ vệ sinh của cô ấy mà đôi khi tất cả chúng tôi đều cần sử dụng. Nhưng tôi chưa bao giờ đi lên cầu thang. Lần đầu tiên cho mọi thứ, đó là những gì tôi nghĩ. Tôi không chắc liệu mình có muốn để lộ sự hiện diện của mình hay không, nên tôi bặm môi, nhón chân lên từng bước và đảm bảo không vướng giày vào cạnh các bậc thang. Tôi có cảm giác như phải mất rất nhiều thời gian mới lên đến đỉnh, với thái độ thận trọng như tôi đang làm, nhưng cuối cùng tôi cũng đến được đó, và khi lên đến tầng trên, tôi không thấy gì cả. Ý tôi là, tôi có thể thấy, đèn vẫn sáng lờ mờ,
Vài cái trông như thể đang phát sáng huỳnh quang nhưng có thể đã tắt vào một thời điểm nào đó trong quá khứ xa xôi, nhưng dường như không có gì bất thường. Có những chiếc túi và hộp xếp chồng lên nhau một cách bấp bênh ở giữa sàn, và ở hai bên là tất cả các máy điều hòa không khí. Các cảm biến màu xanh lá cây của chúng nhuộm lên căn phòng một màu sắc kỳ lạ. Tôi ngập ngừng đi một vòng quanh phòng. Không có gì chuyển động, không có gì đáng chú ý. Về mặt lý trí, tôi biết rằng tôi nên cắt giảm thiệt hại của mình hoặc chiến thắng của mình, tùy thuộc vào cách nhìn của bạn, bằng cách quay trở lại văn phòng an toàn trước khi bất cứ thứ gì có cơ hội ló cái đầu xấu xí của nó ra. Nhưng tôi cũng biết những gì tôi đã nghe, và tôi không muốn bị phủ nhận bởi bất cứ điều gì đã thu hút tôi đến đó ngay từ đầu. Không có nơi nào để trốn ở phía bên ngoài phòng, nhưng tôi đã đánh giá được đống đồ vật linh tinh ở giữa sàn. Có thể có thứ gì đó dưới những chiếc hộp, có lẽ bên trong chúng. Tôi bước chậm rãi tới, hít một hơi để lấy lại bình tĩnh và nhón chân khều nhẹ rìa ngoài của đống đồ, theo phản xạ nhảy lùi lại đề phòng. Nhưng có vẻ như tôi không cần phải làm vậy. Rõ ràng là tôi đã không làm đảo lộn sự cân bằng. Đống đồ vẫn còn nguyên vẹn và không bị xáo trộn. Cảm thấy dũng cảm hơn một chút, tôi bước tới và đá nó lần nữa, lần này với lực đủ mạnh để khiến nó rung chuyển hết cỡ nhưng không quá mạnh đến mức làm đổ bất cứ thứ gì. Tuy nhiên, một khi nó đã ổn định, không có gì trồi lên. Thế nhưng, có thứ gì đó đã rơi từ trần nhà chết tiệt xuống. Nếu bạn đã từng xem một bộ phim kinh dị, trong đó con quái vật to lớn, xấu xí, đáng sợ đang lẩn khuất trên đầu nhân vật chính, và ước gì bạn có thể hét vào mặt họ để chỉ cần nhìn lên, hãy yên tâm rằng tôi cũng vậy. Bạn có thể tự nói với bản thân rằng mình sẽ không bao giờ bị mê muội hoặc thiếu quan sát, rằng bạn sẽ kiểm tra mọi cm không gian xung quanh, kể cả phía trên và đặc biệt là phía trên. Tôi biết, vì tôi luôn tự nói với bản thân điều tương tự. Vấn đề là, trong các tình huống thực tế, bạn không bao giờ dự đoán được một con khủng long bay vàng bóng sẽ lao xuống và nhốt bạn trong đôi cánh khổng lồ phủ đầy chất nhờn của nó. Đọc lại thì nghe có vẻ buồn cười. Vì vậy, trong hoàn cảnh lúc đó, hãy hiểu rằng điều đó hoàn toàn không hài hước chút nào. Tôi hầu như không nhìn thấy nó trước khi hoàn toàn bị bao phủ trong bóng tối ấm áp và nhấp nháp, nhưng những thứ ít ỏi tôi nhìn thấy gần như đủ để khiến tôi bất tỉnh. Tôi biết nếu tôi định, bạn biết đấy, không phải bất tỉnh, tôi cần phải thở chậm lại, ngừng vùng vẫy vô ích và thu thập bất kỳ thông tin nào có thể từ vị trí hiện tại của mình. Nó siết chặt tôi nhưng không đến mức khiến tôi cảm thấy nghẹt thở. Điều đó mang lại cho tôi một tia hy vọng rằng có lẽ dù nó là gì đi nữa, nó cũng không có ý định siết chặt tôi đến chết. Tôi bị ép vào cơ thể của nó, má tôi cảm thấy như có kim loại nóng áp vào, nhưng khi tôi ngọ nguậy đầu ngón tay và tôi có thể chạm vào đôi cánh của nó, chúng có cảm giác mềm mại như da bò vậy. Rất nhanh, tôi biết được nguồn gốc của tiếng đập mạnh và tiếng rít đến từ con vật quái quỷ này. Mỗi bước nó bước, xô đẩy tôi từ bên này sang bên kia, tạo ra một tiếng uịch vang dội, và giữa mỗi bước chân, cái đuôi của nó cào cót két trên sàn bê tông. Tôi muốn bịt tai lại nhưng tay tôi bị kẹp sang hai bên, nên tôi quyết định nghiến răng chịu đựng. Chúng tôi đi đi lại nhiều lần từ đầu này sang đầu kia của căn phòng, và đến một lúc nào đó tôi nhận ra rằng nó bắt đầu trở nên kích động. Nó đang thở ra những hơi thở lớn từ mũi, dậm chân ngày càng mạnh hơn, vung đuôi ngày càng điên cuồng hơn. Tôi vẫn còn quá run để có thể suy nghĩ hợp lý cho dù tôi đã cố, nhưng cuối cùng tôi đã phỏng đoán rằng có thể nó đã tức giận nên không thể bay khi đang giam giữ tôi. Vì thế tôi đã làm điều duy nhất có thể. Tôi chờ đợi nó. Tất nhiên là tôi đang vô cùng tuyệt vọng không biết Matt đang ở đâu. Tôi đoán có lẽ anh ấy đã rời đi mà không báo cho chúng tôi biết, và rốt cuộc Alice cũng không thể tìm thấy anh ấy. Có lẽ cô ấy đã cố gọi cho anh ấy nhưng anh ấy không trả lời, nên cô ấy không còn lựa chọn nào khác ngoài việc để tôi tự lo liệu. Cô ấy chắc chắn không nên mạo hiểm đến tìm tôi một mình, nếu có khả năng cô ấy không thể trốn thoát đủ nhanh để tự cứu mình. Con thằn lằn máy khổng lồ đã kéo tôi dọc theo chiều dài của căn phòng trong khoảng thời gian có thể là vài phút, vài giờ hoặc vài ngày đối với tất cả những gì tôi biết, và đến lúc cuối cùng nó chậm lại và dừng lại, tôi cảm thấy mê sảng. Âm thanh ẩm ướt, nhấp nháp mà đôi cánh của nó tạo ra khi bỏ chúng ra khỏi cơ thể tôi khiến bụng tôi quặn lên, và khi tôi đang cố nhắc nhở bản thân phải biết ơn, vì ít nhất lớp chất nhờn bao phủ tôi từ đầu đến chân không có mùi, thì thứ đó mở miệng ra. Mùi hôi thối tỏa ra từ nó không giống bất cứ thứ gì tôi đã từng trải qua. Nó còn tệ hơn cả cái chết. Tệ hơn là thối. Tệ hơn là xác mục giữa. Tệ hơn là sự kết hợp của mọi mùi hương kinh tởm mà tôi từng phải chịu cùng một lúc. Nó khiến tôi ngã dập mông. Hóa ra đó là một nỗi xấu hổ chết tiệt đối với tôi, bởi vì một khi đã tiếp đất, tôi không thể gỡ mình ra khỏi sàn. Bây giờ tôi buộc phải nhìn thấy hình dạng đầy đủ của nó, và bộ não của tôi từ chối xử lý bất kỳ điều gì nó đang nhìn thấy.
khiến tôi ngay lập tức rơi vào trạng thái bần thần. Nó phải cao ít nhất 7 feet, dài cánh dài gấp đôi, và tôi có thể thấy rõ lớp kim loại đồng tạo nên bụng, đầu và chân của nó đã bắt đầu bị oxy hóa, tạo ra hiệu ứng rỉ sét. Đôi cánh của nó giống như cánh rơi, và khi nó kéo dài chúng ra, từng đường gân bên trong chúng sẽ lộ ra bởi ánh sáng phía sau. Nó sắp ăn thịt tôi ngay tại đó. Bây giờ tôi khá chắc chắn về điều đó, thậm chí tệ đến mức nó rõ ràng muốn thưởng thức tôi trên trần nhà. Điều đó có lý do, nhưng đó là... một câu chuyện khác sẽ được kể vào lúc khác. Nó cụp chiếc cổ dài xuống, gợi nhớ đến chiếc đèn bàn lớn, và dừng lại chỉ cách mặt tôi vài inch. Miệng nó vẫn mở, nhưng những gì tôi nhìn thấy bên trong khiến tôi phải khựng lại. Đó là một cái mỏ khác. Cái này nhỏ hơn, nằm phía sau hàm răng lởm chởm của con quái vật, ở nơi mà tôi mong đợi sẽ nhìn thấy lưỡi gà như của con người. Dần dần, nó cũng bắt đầu mở ra. Nhìn qua bề ngoài của nó, tôi hầu như không thể nhận ra thứ trông giống như một chiếc loa tròn, nhỏ, loại có thể được tìm thấy trong hệ thống liên lạc nội bộ ở các trường học cũ. Trước sự kinh hoàng của tôi, nó bắt đầu sống dậy kêu rột soạt. Cứu! Nó cầu xin, lớn tiếng đến chói tai. Có ai nghe tôi không? Tôi cảm thấy máu mình đông cứng lại khi nó bắt đầu gào thét, và gào thét, và gào thét. Nó đang trêu chọc tôi. Đó là tất cả những gì tôi có thể nói. Nó củng cố điều tôi thực sự đã biết, chưa bao giờ có người gặp nguy hiểm. Nó đã quăng lưỡi câu và tôi đã cắn câu. Nước dãi sền sệt, nhơ nhớp của nó nhỏ xuống đầu và vai tôi, và tôi hoàn toàn bất lực để ngăn nó lại, cho dù tôi có cố gắng vùng vẫy đến mức nào. Tôi nghiến răng lại, nuốt xuống hết cơn buồn nôn này đến cơn buồn nôn khác. Tôi luôn mong đợi rằng, nếu tôi đủ tỉnh táo để nhận ra trong thời điểm cuối đời của mình, tôi sẽ có ít nhất một suy nghĩ sâu sắc. Nhưng trong khoảnh khắc đó, chỉ có sự hoảng sợ trắng trợn lấp đầy tâm trí của tôi. Tôi hoảng sợ, đơn giản và thực sự. Không có chỗ cho bất cứ điều gì khác. Một chiếc lưỡi mỏng, đen thò ra khỏi miệng, có kết cấu tương tự như lưỡi mèo, với những ngạnh sắc nhọn hướng về phía cổ họng. Tôi muốn nhìn đi chỗ khác, nhưng tôi không thể làm được. Thậm chí không thể nhắm mắt lại. Tôi cần phải trải nghiệm trọn vẹn những khoảnh khắc cuối cùng của cuộc đời mình, bất kể chúng có thể kéo theo điều gì. Theo bản năng, khi lần đầu tiên tôi nghe thấy tiếng bốc, tôi đã tin rằng đầu của sinh vật này đã tự phát nổ. Tôi không thể hiểu rõ chuyện gì đang xảy ra, vì tôi quá bận để chớp mắt, gạt chất dịch nhảy ra khỏi mắt. Nhưng sau đó là sự im lặng ngoại trừ âm thanh của dây điện bị chập, rồi tiếng của Matt đang nói, gần như điên cuồng nhất mà tôi từng nghe thấy, hét lên một cách đầy lo lắng rằng tôi phải đáp lại nếu có thể. Môi tôi cũng dính đầy chất dịch nên tôi ậm ừ đáp lại, không muốn thử xem điều gì có thể xảy ra nếu tôi vô tình nuốt phải nó. Chết tiệt, Matt nói khi anh ấy đến gần tôi, quỳ xuống và kéo tay áo sơ mi để lau miệng và mắt tôi. Cậu có bị thương không? Anh ấy hỏi rồi thêm vào, đau không? Tôi ho, lắc đầu. Không ông ơi, tôi ổn, chỉ là bị mắc kẹt. Anh đã làm gì vậy? Bắn con quái quỷ đó, anh ta nói với tôi, rút con dao ở thắt lưng ra và bắt đầu loại bỏ chất nhờn đang gắn chặt tôi xuống sàn. Đôi khi giải pháp đơn giản hơn ta nghĩ. Sau khi giải thoát cho tôi, anh ấy giúp tôi đứng dậy, kiểm tra lại một lần nữa để đảm bảo rằng tôi không bị bất kỳ vết thương nào, mà tôi chỉ quá sốc để có thể cảm nhận được. Việc này đặc biệt dễ dàng vì nếu tôi bị chảy máu, nó sẽ có màu đỏ, tương phản hoàn toàn với chất dịch màu xanh lục nhợt nhạt của con quái vật. Cảm ơn, tôi nói. Tôi, cảm ơn. Đừng lên đây nữa, anh ấy nói với tôi. Các quy tắc tồn tại là có lý do đấy, ông thần ạ. Tôi biết, tôi xin lỗi. Tôi chỉ nghĩ là có ai đó đang gặp rắc rối. Nếu cậu nghĩ có ai đó đang gặp rắc rối, hãy đến tìm tôi sẽ xử lý. Chúng tôi lê bước xuống tầng dưới, chân tôi mỏi nhừ mỗi khi chạm đất. Tôi không hỏi liệu Matt có kế hoạch gì cho cơ thể của sinh vật đó không. Tôi không hỏi liệu anh ấy biết cách giết nó có phải vì trước đây anh ấy đã từng gặp một con không. Tôi không hỏi liệu tôi có bị sa thải hay không. Trở lại bàn làm việc, Alice nói với tôi rằng cô ấy muốn đấm tôi, nhưng điều đó không đáng để cô ấy dính thứ chết tiệt đó vào tay. Tôi nghĩ lý do đó đủ công bằng cho cả hai. Cô cũng nói với tôi rằng cô đã mất một thời gian để tìm ra Matt. Anh ấy đã ra ngoài để vào nhà kho, và sau đó nhắc Matt rằng cô đã chỉ thị rõ ràng tôi không được làm điều gì ngớ ngẩn trong khi cô đi. Điều đó tôi xác nhận. Nếu ai đó sẽ phải gánh một phần trách nhiệm, thì đó tốt nhất phải là tôi. Nhưng tôi không bị trừng phạt. Matt đưa tôi về nhà để tắm rửa sạch sẽ và nghỉ ngơi. Tôi đã làm cả hai việc đó. Khi tôi đến làm việc vào tối hôm sau, mọi việc cứ như chưa từng xảy ra. Chúng tôi chưa bao giờ nói về nó.
Sau đêm đó, tôi toàn tâm toàn ý tuân theo lời cảnh báo của Matt là không bao giờ đặt chân lên tầng trên nữa. Thực sự, tôi đã nghe theo, và tôi đã tuân thủ nó. Cho đến khoảng 1 tuần trước,